Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu một món xôi cúc chay. Hấp xôi bằng cái chảo và làm sao cho cái viên xôi nó tròn, nếp không bị khô cứng sau khi mình hấp chín. Xôi này thì bạn có thể để nguội, bỏ vào tủ đông để cả tháng ăn cũng được. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cách mình làm. Trước tiên là mình làm nhân. Mình sẽ xài là 200g đậu xanh. Mình ngâm 4 tiếng đồng hồ. Rồi mình trộn vô 1/2 muỗng cà phê muối. Nếu xài Instant Pot thì mình nấu có 3 phút. Rồi mình để cái veo nó tự động nó rớt xuống. Chín xong á, thì mình chuyển nó qua chảo. Mình cho vô 1 muỗng canh dầu ăn. Bạn có thể nấu thẳng luôn ở trong nồi Instant Pot cũng được, để ra chảo thì nó rộng rãi hơn. Mình cho vô 1 muỗng cà phê bouillon chay này. Mình không biết dịch nó là cái gì nữa. Cho vô 1 muỗng canh hành baro mình phi sẵn. Mình bỏ này hơi ít, lát mình bỏ thêm vô sau. Cho vô nửa muỗng tiêu cà phê. Mình cũng rắc tiêu cho thấy đó, rồi lát mình cũng bỏ thêm trở lại. Mình xào cho đến khi nào mà cái nhân này nó khô lửa thì để trung bình thôi. Mình thấy mình rờ nó không dính tay thì ok rồi. Xong mình để ra cái hộp, mình chia ra làm 16 phần. Lúc đầu thì mình không biết làm bao nhiêu bánh, nhưng mà sau đó thì mình chia làm 16 phần. Mỗi phần á, thì mình cân là 35g. Tại bữa nay á, mình sẽ làm 16 cái bánh. Cái này không phải là gọi là bánh, là viên xôi hả? Xôi cúc. Rồi bây giờ mình qua là phần làm vỏ. Thì để có màu xanh các bạn có thể xài bất cứ cái loại lá nào cũng được. Hôm nay mình xài cải cúc là tầng ô đó. Mình xay với lại 300g nước. Xay xong bạn có thể là lấy luôn xác. Xác này cũng thêm chất fiber thôi, chứ cũng không có cái gì, cũng không có ảnh hưởng gì. Còn nếu muốn thì cũng có thể lọc ra, miễn sao mình lấy đủ 300g nước thôi. Rồi về phần bột, mình sẽ xài 250 bột nếp và 50g bột gạo. Cho vô là nửa muỗng cà phê muối. Trộn đều xong rồi á, cái nước hồi nãy mình xay ra được 300g, mình bỏ vô microwave. Mình nấu 1 phút cho nó nóng lên ở nhiệt độ là 140 độ F hoặc là 60 độ C. Mình đổ nước vô bột từ từ, vừa đổ vừa khuấy. Nếu mà cái nước nóng hơn á thì cái bột mình dễ làm. Cái này á, mình làm hôm nay cái nước nó hơi nguội, thành ra khi mà viên nó hơi khó hơn. Cứ vừa đổ vừa trộn như vậy. Mình làm hơi lâu thành ra cái nước nó hơi nguội. Cuối cùng thì mình cũng xài hết 300g nước đó. Nước cải cúc. Họ xôi cúc là họ làm bằng lá khúc, nhưng mà mình không có thì mình xài cái lá xanh nào cũng được. Mà cái màu xanh này khi mình nấu xong nó không có ra màu xanh mà nó ra cái màu ô liu á. Nó hơi tái tái đi. Còn nếu mà bạn muốn đẹp á, thì cho vô một cái giọt màu xanh. Bữa nay mình không có cho, thành ra cái màu khi nấu xong nó không có được đẹp lắm. Rồi rửa tay cho sạch. Mình nhồi này có nghĩa là mình cũng là trộn nó thôi, cho đến khi nào mà hết cái bột khô thôi, và mình vào viên lại được á. Xong rồi hết bột khô rồi á thì nó ra một cục như vậy. Mình sẽ để nó đậy kỹ lại để nghỉ 20 phút để cho cái bột này nó nở ra. Xong rồi nhân cũng rồi. Bây giờ thì cái bột vỏ này mình sẽ đem ra
cái miếng silicon này nó không có dính lên cái mặt bàn này, nó sụp xịt ra. Mình cũng chia ra làm 16 phần, mỗi phần 36 gram. Lớn nhỏ gì thì lát mình sửa lại cho nó đều. Bạn thấy không, bóp á, nó hơi nứt rồi đó, nó cũng hơi khó đó. Lúc đầu thì mình để nguyên một miếng mình bóp á, thì nó bị thiếu cái miệng ở trên, bởi vì cái bột nó không có dẻo á, thành ra mình phải ngắt nó ra một miếng để mình đậy lên ở phía trên, tại vì mình không có miếm được cái mí của nó đó. Thành ra các bạn nếu mà lỡ gặp trường hợp mà bột nó như vậy á, thì cũng tại vì cái này á, mình không phải là nấu chè sôi nước, mình nấu thẳng vô nước, mình sợ nó trôi nhân ra. Cái này á, mình còn bọc một lớp ngoài là sôi nữa, thành ra nếu mà nó có lòi nhân á, cũng không có sao hết. Mà mình làm cố gắng thế nào để cái vỏ nó đều nhau á, để khi mình cắt ra mình thấy nó đẹp thôi, chứ còn không có bắt buộc đó. Tại mình miếm cái mí lên không được á, thành ra mình phải chừa nó một cái giống như cái nắp, mà kéo cái nắp nó ra cũng bể nữa. Nó như vậy mình vo tròn lại là được rồi. Còn muốn kỹ cho nó mướt á, thì bạn chấm vô tay miếng nước á, chấm vô cái mình riết lại những cái mà viên mình vo rồi á, bạn thấy nó cũng tròn ỉnh á. Cứ đè ra vậy thôi, không cần cán. Rồi mình lấy cái dao cạo nó đó, cắt bột đó, mình đẩy nó lên, gỡ lên là nó rách rồi. Cái cuối cùng bạn thấy khó mà túm nó lên miệng á, thành ra phải có cái nắp đậy. Cái này cũng ụp lên lại, không có gỡ ra là nó bể. Muốn cho đẹp á, thì nhúng 2 ngón tay vô trong nước rồi mình thoa nó lắng o liền à. Xong rồi, 16 cục. Cái làm này á, thì bạn thấy cái viên nó tròn đứng lên đẹp lắm. Mà bột thì khi mình vò nhân là nó cũng không phải là khó lắm, nhưng mà mình phải biết cái bệnh nó vậy, mình phải cho cái nắp. Rồi nếp á, mình cũng ngâm nó 4 tiếng đồng hồ. Nếu mà các bạn không ngâm á, thì nấu nó khó hơn, nó dễ bị sống á. Còn không, nó phải xào nếp trước. Còn cái này á, thì mình ngâm nó. Xong rồi mình vớt ra cho ráo, mình cho vô nửa muỗng cà phê muối, mình trộn nó cho đều. Nếp này là loại nếp tròn, bạn có thể nấu nếp dài cũng được. Đó, mình không có cái sửng thì mình xài cái chảo. Chảo này là chảo điện, bạn có thể xài chảo bình thường nấu trên bếp cũng được. Rồi mình cho vô 3 cốc nước, 3-4 cốc tùy theo chảo lớn chảo nhỏ. Xong rồi mình lấy cái miếng vải này là miếng vải mình tráng với nước á, mình lót nó ở dưới, trải đều một nửa là lớp xôi đó. Rồi mình sắp những cái viên xôi nước này lên, thì mình sắp sao á, mình ráng mình ép nó vô á, nó chặt 16 viên mà mình nấu một lần luôn á, thì nó hơi chặt, nhưng mà mình làm sao mà cắt những cái viên nó cách đều nhau để cho nó có khoảng hở, hơi nước nó lên được để nó mới chín được. Lúc đầu mình bắt lửa lớn lên cho nó sôi. Sau khi mà mình để viên bột nếp lên rồi thì mình còn nửa cái nếp đó mình đổ lên mặt trên. Nếp bây giờ là nó không có dính vô lắm, thành ra một á là các bạn xào nếp trước,
Hai nữa, nấu theo kiểu mình á là các bạn để lửa lớn cho nó sôi lên 5 phút là cái hạt nếp bắt đầu nó dẻo đi á, thì mình với lại túm nó lại được. Bây giờ thì nó khó á, cứ để vậy đó rồi đậy nắp lại, nấu lửa cao cho nó sôi. Khi từ nó sôi đến 5 phút á, đó bây giờ thì bạn thấy nó hơi chín chín ở dưới rồi đó, là mình trở nó rồi mình túm nếp lại cho nó dính vô. Phải dùng bằng cái muỗng hay là cái vá, bất cứ cái gì cũng phải là bằng silicone đó, nó không bị dính vô vá đó. Mình cứ túm mình lật nó, rồi khi mà mình lật như vậy á, mình khui không có cho nếp nó dày đặc ở phía dưới lớp dưới, mà mình phải khui cho nó lòi cái mặt vải ra từng khoảng cỡ 3-4 lỗ như vậy á, để cho nó có hơi nước á ở dưới nó bốc lên nó mới chín. Lúc đầu cái lần này á, mình chưa khui á, thì khi mình mở ra là mình thấy có một cái số là ở phía trên đó có hạt nếp nó không có trong. Rồi sau khi lửa vẫn còn cho ở dưới riêu nha, nó không có phải tắt lửa đó, thì sau khi đó mình lấy một cái khăn nhúng nước nóng, mình đậy lên, rồi mình cho vô nửa cốc nước nóng, mình rưới đều lên trên, mình nấu thêm 20 phút, rồi mình lại tưới lần thứ hai nếu mà các bạn muốn sôi mềm. Sôi này thì rất là mềm luôn nha, có nhiều người không thích sôi mềm đó. Cái tưới lần hai á, thì tùy các bạn. Rồi sau khi tưới lần hai á, mình cho lửa sôi riu hấp tiếp 10 phút nữa, hoặc là cho đến khi nào bạn dòm cái hạt nếp mà nó trong á. Ở đây mình thấy hạt nếp nó còn có vài hột nó còn, tại vì mình không có khơi cái lỗ, thành ra mình đậy nắp, mình nấu thêm nó 5 phút nữa, hấp thêm 5 phút. Còn nếu mà các bạn biết ngay từ đầu mình khơi cái lỗ á, để cho nó lòi cái hơi nước ở dưới nó lên á, thì nó chín lẹ hơn. Rồi bây giờ mình gấp ra. Khi mình gấp ra thì bạn nhớ là cũng lăn cho sạch, không còn ở trên vải á, nó không còn tí sôi nào dính ở trên vải, nó dính hết vô ở trong cái miếng xôi nước của mình đó. Bạn thấy cái hạt nếp nào còn nguyên si mà nó trong veo mà rất là mềm luôn. Nó mềm, cái này nó hơi mềm quá là bởi vì mình đổ nước 2 lần. Nước là nước sôi nha, bạn đổ vô để cho nó giúp thêm sôi mình, nó hấp thụ nước lên đó. Đó này á, sau cái mình lăn ở trên đó, bạn thấy cái sôi giống như là nó tròn vĩnh đó, nhìn kỹ lại đẹp không đó. Cái sôi này là rất là mềm luôn. Có nhiều người không thích mềm á, thì đừng có tưới đợt 2. Khơi ra trong bạn thấy vỏ đều á, mà cái màu không đẹp thôi, cái màu vỏ nó ra cái màu ăn rất là. Các bạn nêm nhân á, tại vì mình nấu chay mà, các bạn nêm nhân có muốn bột ngọt, bột nêm, đường rồi gì thì bỏ theo tùy ý các bạn nha. Chỉ có vậy thôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.